Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nào để đóng gói cái dự án Filmora 11 giống như các bạn làm trên Premiere Pro ấy, để các bạn có thể edit ở trên nhiều máy tính hoặc là làm việc ở văn phòng, sau đấy đóng gói dự án và mang về nhà để edit. Thứ hai thì cái hướng dẫn này mình cũng hướng dẫn ở trong một số video rồi và nó cũng thao tác thì tương tự như thế. Tuy nhiên là có khi là cái từ khóa các bạn kiểu mình đánh cái tiêu đề nó không đúng ấy, đâm ra là các bạn không biết tìm nó như thế nào. Thì nó sẽ rất là đơn giản nhé. Ví dụ hiện tại đây mình đang có một cái dự án chẳng hạn, mình đang edit dở. Hôm nay mình đi chơi chẳng hạn, bây giờ mình muốn kiểu đang ngồi chơi ở ngoài ấy, thì mình cũng muốn edit ấy. Thế mà cái dự án này thì mình lưu ở trên cái ổ rời, tức là ổ SSD ở ổ rời, và mình để cái ổ SSD này ở nhà. Thế là khi mà ra đến hàng quán các thứ, khi mình mở lên ấy thì nó lại không chạy được, bởi vì nó thiếu các cái file gốc. Thì để mà tránh cái tình trạng đấy thì các bạn có thể đóng gói cái dự án này, sau đó các bạn copy cái dự án đã được đóng gói đó vào trong máy tính, thì khi đấy thì mang máy tính đi đâu cũng được. Hoặc là các bạn có thể copy cái dự án đã đóng gói đó vào một cái ổ rời, sau bạn cầm cái ổ rời đó đi về nhà hoặc là đi đâu đấy vào một cái máy tính khác và bạn mở Filmora lên, bạn vẫn có thể edit tiếp được. Thì để làm cái thao tác đóng gói thì các bạn ở trong cái cửa sổ chính này của Filmora nhé, các bạn kích vào cái phần file, sau các bạn chọn là Archive Project, hoặc là các bạn có thể nhấn phím tắt là Ctrl cộng Shift cộng A nhé. Thì các bạn sau khi bạn nhấn thì Filmora nó sẽ cho phép bạn là chọn cái nơi bạn cần lưu. Ví dụ đây là dự án, mình sẽ ghi vào đây là dự án đóng gói đi. Đuôi file của nó là WFP Bundle, tức là WFP là Wondershare Filmora Project Bundle, tức là bundle là tất cả, bao gồm tất cả các thứ. Thì đây mình sẽ đóng gói vào trong cái ổ D của mình nhé, ổ D vào trong cái Filmora này. Đây mình sẽ đóng gói vào đây. Sau khi mình nhấn vào lưu, nó sẽ đóng gói, bắt đầu đóng gói. Nhưng các bạn chú ý là nếu mà các bạn chọn cái địa điểm nào để lưu ấy thì nó phải có đủ cái dung lượng đĩa trống nhé, để các bạn có thể lưu. Mình nhấn vào đây, nhấn vào save. Đó, đây thì nó sẽ báo ngay này, not enough storage, please free up this space and try again, tức là cái chỗ này là mình không có đủ, đúng không? Mình sẽ kích vào OK và bây giờ mình sẽ đóng gói nó vào cái ổ cứng rời của mình. Chọn vào file, sau đó chọn tiếp là Archive Project, sau đó mình sẽ để nguyên cái tên file này, đúng không? Dự án đóng gói, mình sẽ chọn cái ổ rời của mình, đây là ổ rời, ổ SSD nhé, Extreme này, ổ của SanDisk. Mình kích vào save. Đấy, bây giờ thì ổ này thì nó có đủ bộ nhớ các thứ rồi thì OK, thì phần mềm nó sẽ đóng gói thôi. Các bạn đợi một lúc nó sẽ đóng gói xong. Đóng gói xong rồi mình chỉ cho các bạn cái dung lượng file của cái này. 2000 years later. OK, đúng 1000 năm sau các bạn ạ, lâu vãi chưởng. Nói chung là thời gian đóng gói cái dự án này nó dài hay ngắn này nó tùy thuộc cái dự án của mình, của các bạn nhé. Cái này của mình tới 30 phút mà rất là nhiều các cái file gốc ở bên trong ấy, để mà đóng gói rất là lâu. Bây giờ sau khi đóng gói xong ấy thì các bạn sẽ mở nó lên. Ví dụ mình sẽ mở cái ổ đĩa rời của mình. Đây các bạn nhìn này, dự án đóng gói, và ở đây cái file này nó là 102 GB các bạn nhé. Tại vì mình quay bằng GoPro ấy, mà cái này là cả cái chuyến đi du lịch Huế của mình ấy. Thật ra là nó đóng gói cả 102 MB, 102 GB. Thì bây giờ các bạn có thể mang cái ổ này, mang cái ổ cứng rời này, các bạn đi đâu cũng được. Khi mà các bạn đi ấy, thì các bạn sẽ mở nó ra, kích đúp vào và nó sẽ cho bạn là chọn là bạn có muốn gỡ cái, tức là kiểu mở gói ra không ấy. Thì sau đấy là bạn sẽ phải chọn cái địa điểm mở gói. Ví dụ nhé, ví dụ mình có thể đóng cái này lại nhé, đóng cái Filmora này lại, để mình giấu cái cửa sổ này đi. OK, bạn muốn mở gói thì bạn sẽ kích đúp vào cái này, thì Filmora khi nó mở ra ấy, bắt đầu nó sẽ yêu cầu là mở gói ra. Bạn phải chọn cái địa điểm mới để lưu file. Ví dụ bạn sang cái máy tính mới chẳng hạn thì bạn chọn một cái thư mục mới để bạn lưu các cái file gốc của nó ấy. Thì cái việc làm này thì nó cũng đòi hỏi là phải có cái gọi là dung lượng trống ở trên ổ đĩa nhé. Nếu mà không có là các bạn cũng không mở được đâu. Đấy, đây ví dụ này, nó bảo là chọn một cái folder để mở gói. Ví dụ trên máy tính của mình bây giờ có 22 GB thôi, mà cái kia tận 102 GB thì chắc chắn là sẽ không được. Thì bạn có thể chọn lại nhé. Ví dụ bạn chọn trên ổ đĩa chẳng hạn, ví dụ ổ này, với cái ổ này còn bao nhiêu GB, ổ này bây giờ còn có 50 mấy GB thôi. Túm lại là các bạn sẽ phải chọn một cái ổ đĩa mà có đủ gọi là dung lượng trống để các bạn có thể mở gói cái này ra. Thì khi đấy là các bạn có thể edit được trên
trên nhiều máy tính. Đấy là cách các bạn có thể đóng gói dự án của Filmora 11 giống như kiểu Premiere Pro. Ok, mình làm mẫu ví dụ thế thôi. Nếu như các bạn có bất kỳ câu hỏi nào về phần mềm này thì các bạn có thể comment bên dưới. Mình sẽ làm video hướng dẫn các bạn. Còn nếu như bạn nào mà muốn mua bản quyền để các bạn xóa logo rồi watermark của phần mềm thì các bạn có thể xem thông tin mình đặt dưới phần mô tả. Mình có hỗ trợ các bạn mua bản quyền Filmora trọn đời với mã giảm giá là 20%. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye.